Nếu như mọi người có niềm đam mê với cá cảnh thì chắc hẳn cũng sẽ biết được tầm quan trọng của việc khởi tạo môi trường nước trước khi nuôi cá. Tất nhiên, cá cảnh biển nói chung và xứ cảnh nói riêng cũng không là một ngoại lệ. Việc khởi tạo chạy cycle cho nước mới sẽ quyết định tuổi thọ của hồ cũng như các sinh vật chúng ta sẽ nuôi sắp tới. Từ đó tiết kiệm chi phí, thời gian cho thú vui này. Không dài dòng nữa, giờ chúng ta sẽ vào ngay nội dung của video ngày hôm nay, cách nuôi sứa cảnh mini đơn giản tại nhà cho người mới chơi. Các vật dụng cần thiết. Sau đây là một số vật dụng sẽ cần thiết cho quá trình chạy cycle cho hồ sứa cảnh. Một can nước có vạch chia thể tích. Một dụng cụ đo độ mặn. Ở đây mình sẽ dùng ống nhòm đo độ mặn để chính xác hơn. Bộ khởi tạo vi sinh cho hồ nước mặn. Và tất nhiên làm sao thiếu được muối biển chuyên dụng. Ngoài ra các bạn cần có thêm một cái cân tiểu ly để pha chính xác độ mặn cho nước. Ok, giờ mình sẽ bắt đầu vào quá trình khởi tạo hồ nuôi sứa cảnh thôi. Pha nước muối. Đầu tiên là chúng mình cần pha nước muối. Để nuôi sứa cảnh, nước mặn là yếu tố rất quan trọng vì sứa cần môi trường nước biển có độ mặn và các yếu tố hóa học tương tự như nước biển tự nhiên. Sau đây mình sẽ hướng dẫn pha nước mặn để nuôi sứa cảnh. Nước để pha phải là nước tinh khiết, thường là nước lọc qua máy lọc RO để loại bỏ tạp chất. Tránh dùng thẳng nước máy vì có chứa clo và các chất hóa học không tốt cho sứa. Nếu như bạn không có nước RO, bạn có thể thay thế bằng nước máy, nhưng nhớ là phải xử lý clo hoặc các loại nước tinh khiết đóng chai nhé. Ở đây mình sẽ dùng nước lọc. Hồ của mình có thể tích là 9 lít nên mình sẽ chuẩn bị 9 lít nước lọc nhé. Muối biển dành cho hồ cá. Bạn cần chuẩn bị muối biển chuyên dụng dành cho hồ cá nước mặn. Loại muối này chứa đầy đủ khoáng chất cần thiết cho sứa. Nhớ đừng dùng muối hột hay muối tinh luyện vì các loại muối đó có thể lẫn tạp chất hoặc được xử lý hóa chất gây ảnh hưởng tới sứa. Để nuôi sứa cảnh, mọi người sẽ pha 33,3 g muối chuyên dụng cho 1 lít nước ngọt. Hồ mình 9 lít nên nhân lên mình sẽ cần tới 300 g muối nhé. Nếu như mọi người bắt đầu với hồ thể tích nhỏ mà chưa kịp trang bị cân tiểu ly thì mình đã có muối biển chuyên dụng chia sẵn. Một túi là 33,3 g, đủ chuẩn để pha cho 1 lít nước. Mọi người có thể cho muối vào từng đợt cho dễ hòa tan. Một lưu ý khi pha muối là hãy hòa tan hoàn toàn lượng muối, vì nếu mọi người khuấy không kỹ, muối vẫn còn lắng dưới đáy sẽ ảnh hưởng đến độ mặn của nước. Thiết bị đo độ mặn dùng để kiểm tra độ mặn, đảm bảo độ mặn phù hợp. Hiện nay có nhiều loại đo độ mặn trên thị trường. Hôm nay thì mình sẽ dùng loại ống nhòm đo độ mặn này để trả về kết quả chính xác nhất. Sẵn tiện mình sẽ hướng dẫn mọi người cách tinh chỉnh ống nhòm cho lần đầu tiên sử dụng và cách sử dụng luôn nhé. Khi mua về hầu như bộ này đầy đủ các dụng cụ cho mọi người để tinh chỉnh. Trước tiên mọi người sẽ dùng khăn vải có luôn trong bộ đo độ mặn, lau nhẹ mặt kính, rồi nhỏ 3 giọt nước tinh khiết đi kèm. Nhẹ nhàng đậy tấm kính này lại sao cho không có bọt khí. Dùng vít đi kèm và vặn sao cho khi nhìn vào ống nhòm sẽ thấy vạch xanh trắng và không. Sau đó thì mọi người lau sạch mặt kính và bắt đầu đo độ mặn nước mình vừa pha nhé. Mình cũng sẽ lặp lại cái bước trên. Mọi người theo dõi mình sẽ trả kết quả đo độ mặn của nước muối mà mình mới pha. Độ mặn phù hợp để nuôi sứa là từ 1.023 đến 1.027 hoặc là từ 30 đến 35 phần ngàn. Và đây là độ mặn của nước muối mình vừa pha. Vậy là chúng ta đã có nước mặn phù hợp để nuôi sứa cảnh rồi. Giờ mình sẽ vô nước hồ sứa thôi. Bổ sung vi sinh. Sau khi cho nước vào hồ, mình sẽ bổ sung thêm cặp vi sinh nước mặn này để hoàn thiện quá trình chạy cycle nhé. Ngoài loại này ra thì cũng có một số loại vi sinh nước mặn khác như Microbacter 7, mọi người tham khảo thêm nhé. Vậy là mình đã hoàn thành khởi tạo hồ nuôi sứa. Giờ thì mình sẽ cho chạy hồ cycle 1 đến 2 tuần để nước ổn định hơn trước khi thả các em sứa vào nhà mới nhé. Sau 2 tuần chạy cycle, giờ đã đến lúc thả sứa. Mình vừa mua được 3 em sứa hải nguyệt và việc đưa các em vào nhà mới cũng cần những bước cơ bản để tránh sốc nhiệt, sốc nước ảnh hưởng đến sức khỏe của sứa. Khi mua về mình cần ngâm bịch sứa trong hồ nuôi từ 30 đến 60 phút, giúp cân bằng nhiệt độ, tránh hiện tượng sốc nước khi thay đổi môi trường sống đột ngột. Để chắc ăn thì mình đã đo lại độ mặn của hồ cũng như độ mặn của nước trong bịch thì hai độ mặn là gần như nhau nhé. Mở miệng túi và cứ mỗi 10 phút mình sẽ bơm một ít nước từ hồ nuôi vào bịch cho sứa quen dần nước mới. Thực hiện 3 đến 4 lần. Khi đã hoàn tất, mình nhẹ nhàng thả các em sứa ra hồ, tránh làm tổn thương cơ thể mềm mại của các bé. Điều quan trọng là sau khi thả, mọi người nhớ quan sát sứa trong vài giờ đầu để đảm bảo chúng bơi lộ tự nhiên và không bị cuốn vào dòng chảy hay hệ thống lọc. Một lưu ý nữa, đừng cho sứa ăn ngay lập tức, hãy kiên nhẫn đợi ít nhất 24 giờ để các bé ổn định hoàn toàn trong nhà mới rồi cho ăn nhé. Hãy cùng đón xem cách làm thức ăn cho sứa cảnh tại nhà ở video tiếp theo.